Nửa đêm nghe thấy tiếng gõ cửa, nhất định đừng tùy tiện mở cửa, bởi vì người gõ cửa có thể không phải là người. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi là một người giả gấu ở đường phố. Tối nay tôi định cải trang thành gấu chó để dọa người. Ngay khi tôi chuẩn bị đi ra ngoài, đột nhiên nhận được WeChat của bà Trương hàng xóm. Bất Phương có ở nhà không? Nhà bà hết sớm rồi. Bà bảo con trai bà đến tìm cháu mượn chút. Tôi chưa kịp trả lời, chuông cửa reo rồi. Tôi thường nhìn qua mắt mèo. Người đứng ở cửa căn bản không phải là người, mà là một con gấu nâu lớn. Gấu nâu dường như cảm thấy có người đang nhìn mình, đột nhiên dán mặt vào mắt mèo. Tôi bị dọa lùi lại vài bước. Mắt gấu có màu đỏ không? Đột nhiên điện thoại di động vang lên tiếng tinh tinh. Đó là ghi âm của bà Trương gửi đến. Nhìn trí nhớ của bà này, hành tây cũng quên không mua được. Cháu có thể cho bà một chút được không? Tôi trả lời nhiều hơn. Thưa bà, hình như có một con gấu ở cửa nhà tôi. Làm sao có thể? Khu phố này không gần núi, gần đây cũng không có sở thú. Gấu đâu ra vậy? Lúc này dưới lầu truyền đến giọng nói của nhiếp ảnh gia Lý Ca. Em mở cửa ra. Anh đến dưới lầu rồi. Lý Ca, đừng vội lên lầu. Em vừa nhìn thấy một con gấu trước cửa nhà em. Không quá 2 giây, anh Lý gửi cho tôi một cái ảnh chụp tầng này của tôi từ dưới lầu. Hình ảnh của hành lang. Em đã thức khuya để nên sinh ảo giác phải không? Trong hành lang trống rỗng, đừng nói là gấu người cũng không có. Trong lúc hoảng hốt, Lý Ca đã đến cửa rồi. Mở cửa đi. Kiếm tiền không đợi người. Anh ấy vừa hét vừa điên cuồng nhấn chuông cửa. Không thể giải thích được, tôi cảm thấy chuỗi âm thanh này hơi đáng sợ, như một lời nguyền. Để bảo vệ thân thể, tôi vẫn nhìn qua mắt mèo trước. Đúng là Lý Ca vừa chuẩn bị mở cửa, một con gấu nâu khổng lồ đột nhiên xuất hiện. Nó cắn vào cổ họng Lý Ca, máu chảy ra như nước. Miệng của anh ấy đã qua một lúc lâu, giống như đang tiếp lời vừa rồi nói với tôi, nhanh lên. Tôi đã phát ra tiếng kêu kinh khủng nhất đời mình. Bên ngoài có một con gấu đang ăn thịt người. Nó nghe thấy tiếng động, nhìn về phía tôi. Miệng nó đầy thịt vụn, những sợi lông trắng trên trán bị nhuộm đỏ và sáng bóng. Tôi thấy miệng nó co giật, cười như người. Sớm thôi, con gấu kia lại vùi đầu vào xác của Lý Ca. Lúc này tin nhắn từ bà Trương, giọng nói đầy sợ hãi. Không gửi, tôi cũng thấy bạn cháu bị một con gấu ăn thịt. Ngón tay tôi run rẩy. Gấu mạnh như vậy, phá cửa xông vào thì sao? Tiếng gấu gặm xương giống như một thanh kiếm sắc bén. Bà Trương trả lời rất nhanh, đừng vội. Khóa cửa lại đi. Cứ ở nhà và đừng đi đâu cả, ta sẽ gọi cảnh sát ngay. Tôi đã gửi video từ camera giám sát cửa cho chủ sở hữu. Cả nhóm cũng gọi cảnh sát. Mấy ngày nay liên tiếp mưa to, đường bị chặn, sẽ mất thời gian để cảnh sát đến đây. Lúc này trong nhóm chủ sở hữu đều sắp loạn rồi. Cửa của chúng ta hình như tự động khóa. Nghĩa là trước khi cảnh sát đến, con gấu ăn thịt người này chỉ có thể hoạt động trong tòa nhà này. Vậy thì làm sao? Quản lý các người phải đưa ra một lời giải thích. Chúng tôi đang gọi giám sát để xác minh vấn đề này. Trước đó, xin đừng ra ngoài. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Vào lúc này, Hướng Nghiệp sống ở trên lầu tôi lại ở trong nhóm đối đầu với tôi. Lại là một chương trình tồi tệ nào à? Sau đó anh ta gửi một bức ảnh. Đó là tôi mấy ngày trước đến trạm lấy. Hình ảnh của đạo cụ da gấu. Cô còn muốn giải thích gì nữa không? Con gấu ăn thịt người đó rõ ràng là cô giả vờ. Hứa Diệp sống trên lầu tôi, là một nhà nghiên cứu động vật học. Hắn nghĩ tôi chỉ là một người nổi tiếng tệ. Tôi không bao giờ chấp. Quản lý tài sản Tiểu Vương cũng gửi tin nhắn. Tất cả camera giám sát trong khu vực không chụp hình con gấu kia. Hiện tại, bằng chứng duy nhất cho thấy con gấu đó tồn tại không bên nào có. Chỉ có đoạn camera giám sát trước cửa nhà cô ấy. Tiểu Vương biết rõ nghề nghiệp của từng hộ gia đình trong tiểu khu. Để giữ gìn sự đàng hoàng của tôi, cậu ấy nói rất khéo léo, nhưng lại bị Hứa Diệp phá hoại. Ý của người quản lý rất rõ ràng. Một con gấu nặng vài trăm cân làm sao có thể trốn tránh tất cả camera giám sát và chạy xuống hành lang. Bây giờ chỉ có 2 khả năng. Một là có người cố ý nuôi gấu, hai là có người ác ý lừa đảo. Tôi vội rồi, tôi không nói dối. Nếu không tin, bạn có thể hỏi bà Trương bên cạnh. Bà em nhìn thấy mọi thứ. Tôi làm chứng, tôi tận mắt nhìn thấy con gấu đó. Mắt của bạn Bất Phương bị móc ra rồi. Ôi, máu bắn tung tóe khắp tường. Bà Trương, bà cũng đoàn đội của Bất Phương lừa rồi. Làm sao có thể có gấu trong thành phố? Và thật trùng hợp, vừa vặn xuất hiện ở trước cửa là người nổi tiếng trên mạng. Bà Trương im lặng. Nhân chứng duy nhất của tôi cũng bắt đầu dao động.
Tôi tức giận rồi, ngươi là người tốt gì? Tôi đã nuôi thú cưng trong 3 năm, còn bị người trộm đi giết. Nói chuyện phải nói chứng cứ. Con mắt nào của bạn thấy tôi giết con chó của bạn? Không đợi tôi trả lời lại, người quản lý tài sản đã gián đoạn để đảm bảo an toàn. Chúng tôi sẽ kiểm tra tình hình. Nếu đó là một trò đùa của cư dân, chúng tôi nhất định sẽ trừng phạt nghiêm khắc. Cho các hộ gia đình khác một lời giải thích. Nếu Tiểu Vương đến, đó là đi nộp mạng. Tôi nghĩ đi nghĩ lại, vẫn không kiểm soát được sự tò mò, áp tai vào cửa. Ngay sau đó có tiếng thang máy ở hành lang. Tôi nhìn chằm chằm vào hành lang bằng mắt mèo. Gấu không còn nữa, chỉ thấy Tiểu Vương và một nhân viên bất động sản vạm vỡ. Tiểu Vương lấy hết dũng khí đi lên, dùng tay đi sờ tĩnh động măn của Lý Ca, không có hơi thở. Lời nói vừa ngớt, con gấu kia không biết từ đâu chui ra. Một bàn tay gấu nhắc lên Tiểu Vương liền ngã xuống đất. Tráng sĩ sợ hãi rồi, co chân chạy về phái thang máy. Nhưng gấu nhảy lên, mấy trăm cân cứ như vậy đè lên người đàn ông. Tiểu Vương nhân cơ hội bò lên, vừa chụp cửa nhà tôi vừa khóc. Làm ơn mở cửa đi, làm ơn cứu tôi. Tiếng động của hắn bị gấu phát hiện. Hắn kêu lên, hướng về phía Tiểu Vương xông tới. Ngay khi bàn tay gấu bắt được Tiểu Vương, tôi đột nhiên mở cửa, kéo Tiểu Vương vào trong nhà. Nó ở ngay trước cửa nhà tôi, tiếng gầm trong miệng. Tay tôi đang khóa cửa không ngừng run lên. Tiếng động ngoài cửa nhanh chóng ngừng lại. Tôi hít thở và nhìn qua mắt mèo. Chỉ thấy gấu đen đang mắt va vào xương người đàn ông. Giây tiếp theo hắn quay đầu lại, đôi mắt khát màu đỏ nhìn tôi bất động. Trong mắt đều là sát khí. Cảm ơn cậu. Cảm ơn cậu. Tay phải của Tiểu Vương bị con gấu đen xé toạc. Nước mắt đau đớn của cậu ấy trào ra. Và lúc này đây, cộng đồng cũng bùng nổ. Chuyện vừa xảy ra, tất cả đều được ghi lại bởi máy bay không người lái, gửi vào nhóm. Chúa ơi, người quản lý tài sản đã chết rồi. Đó là một con gấu thật, phải không? Chắc chắn là thật. Mẹ ơi, không có người xử lý. Cả tòa nhà của chúng ta sớm muộn gì cũng sẽ bị con gấu này ăn. Đột nhiên điện thoại của tôi đổ chuông. Là Hứa Diệp. Tôi vừa kết nối, chỉ nghe Hứa Diệp ở bên kia. Xin đừng ra ngoài. Con gấu đó có vấn đề. Hắn không chỉ ăn thịt người, có thể con gấu đó hoàn toàn không phải là một con gấu. Nó là một con quái vật đã sống hàng trăm năm. Tôi ở trong nhật ký của bố tôi thấy gì đó. Sau đó anh ta gửi đến một bức ảnh, trong đó là một cuốn nhật ký. Nó nói về một con gấu nâu. Bên dưới là hình ảnh một con gấu và ghi chép về nó. Khoảnh khắc nhìn thấy bức ảnh, tóc tôi dựng đứng. Con gấu trong ảnh, nó giống hệt con gấu ăn thịt người ở cửa. Làm sao có thể? Khoảng cách ông nội của bạn đến bây giờ là 100 năm. Làm sao con gấu đó còn sống được? Có thể là con của con gấu đó không? Không thể nào, lúc đầu có một người dân trong làng để cứu mạng mình dùng diều chém con gấu đó. Có một vết sẹo trên lưng với ngón tay cái thô. Hứa Diệp gửi ảnh do máy bay không người lái chụp đến đây. Trên lưng con gấu trong ảnh thật sự có những vết sẹo. Tôi đổ mồ hôi rất nhiều. Loại quái vật gì vậy? Có thể sống hàng trăm năm. Tiểu Vương hỏi tôi bất phương. Cậu nghĩ lời của Hứa Diệp là thật sao? Chưa đợi tôi trả lời, điện thoại của tôi lại kêu. Là bà Trương gọi. Sao cháu mới nghe điện thoại vậy? Ta vừa nhìn thấy con gấu, định đi qua hàng rào chống trộm ở tầng dưới của cháu, leo vào cửa sổ phòng ngủ của bạn. Lời nói vừa ngớt, bên tai là tiếng hét chết tiệt của Tiểu Vương. Tôi nhìn theo tầm mắt của Tiểu Vương, chỉ thấy trong bóng tối có một đôi mắt đỏ như máu đang nhìn chằm chằm vào tôi. Xong rồi, gấu nâu chậm rãi từ trong bóng tối đi ra. Sau đó đến, đó là mùi máu kinh tởm. Bất phương làm sao bây giờ? Tôi ép trái tim nhảy ra khỏi lồng ngực, đang nhanh chóng tìm kiếm khắp nơi. Đột nhiên, tôi nhìn thấy cái đạo cụ da gấu mà tôi tìm người đặt làm riêng. Tôi tóm được một thứ, đập vào con gấu của anh ta. Quả nhiên gấu nâu bị da gấu giả thu hút. Nó rõ ràng sửng sốt, sau đó dùng mũi nhẹ nhàng ngửi đầu gấu giả. Ngay bây giờ, tôi nhảy lên và chạy ra cửa. Tôi gần như dùng tốc độ nhanh nhất trong đời mình, mở khóa cửa, đầu cũng không dám quay lại chạy ra ngoài. Nhưng Tiểu Vương bị thương nặng. Khi anh ấy phản ứng lại, gấu nâu đã nắm lấy cổ áo của anh ấy. Bất phương cứu tôi. Nhưng lần này tôi còn không có dũng khí quay đầu lại. Phía sau là tiếng đầu bị vặn gãy, quá lớn. Mắt tôi đầy nước mắt, nhưng bước chân một khắc cũng không dám dừng lại. Lúc này bà Trương đột nhiên mở cửa, vẫy tay với tôi. Vào đi. Tôi không nghĩ cũng không nghĩ, liền chạy đến phòng bà Trương.
Chân sau của tôi vừa vào cửa, tôi cảm thấy bàn chân của con gấu lướt qua. Bà Trương toàn thân đè lên cửa, mất rất nhiều công sức để đóng cửa chống trộm. Trong hành lang là ngã tư nơi gấu đen đứng. Sau ngần ấy thời gian, tôi mệt và đói. Bà Trương chu đáo vào bếp nấu mì cho tôi. Nhưng tôi vẫn cảm thấy có gì đó không ổn. Trước đây tôi luôn đắm chìm trong nỗi sợ hãi do gấu nâu tạo ra. Tôi quên một điều quan trọng. Không phải bà Trương nói con trai bà đến mượn giấm sao? Nhưng cho đến bây giờ, tôi không nhìn thấy đứa con trai mà bà ấy nói. Lúc này bà Trương đi ra. Bà Trương, bà chuyển đến đây lâu như vậy, tôi chưa gặp con trai bà. Bà ấy nhìn tôi đầy ẩn ý. Vừa đi vào bếp vừa nói sau này sẽ có cơ hội. Tôi không nói gì thêm. Sau đó lại gọi điện thoại báo cảnh sát, muốn hỏi xem cảnh sát ở đâu. Tôi vừa nói tên khu phố, người thợ máy nói, có phải là khu phố nơi con gấu chạy vào không? Chúng tôi đã cố gắng hết sức để đi qua rồi, xin vui lòng kiên trì một chút. Tôi nghĩ đến ánh mắt của bà Trương lúc nãy. Quỷ thần xúi tôi nói một câu, xin hỏi, tôi có phải là người đầu tiên gọi cảnh sát không? Phải, cô là người đầu tiên. Sau đó mới có rất nhiều người liên tục báo cảnh sát. Nhưng trước khi tôi gọi cảnh sát, bà Trương nói với tôi là bà Vương đã báo cảnh sát rồi. Tôi lại báo số của bà Trương. Xin vui lòng kiểm tra giúp tôi, số này có báo không? Không tìm thấy hồ sơ báo động của số này. Rồi tôi cúp máy. Nghe tiếng bà Trương chặt xương trong bếp. Sự bất an trong lòng tôi ngày càng nặng nề. Không biết đã bao lâu, điện thoại của tôi lại đổ chuông. Là Hứa Diệp có thể. Bố tôi trả lời. Lúc ông ấy chụp được con gấu đó, bên cạnh con gấu kia thực ra là đi theo một người phụ nữ. Anh ấy gửi ảnh cho tôi rồi, trông giống hệt bà Trương. Khoảnh khắc đó tôi như rơi vào băng lạnh. Đáng lẽ tôi phải nghĩ ra rồi, con trai của bà Trương chưa bao giờ xuất hiện. Sao lại là lúc anh ta đến tìm tôi mượn giấm, gấu nâu xuất hiện. Tôi vội vã ra khỏi phòng ngủ, chỉ thấy bà Trương đứng bên cửa chống trộm, mắt đầy ác ý nhìn tôi. Cô phát hiện ra rồi phải không? Nhưng đã muộn rồi. Sau đó mở khóa cửa,